Dạo gần đây thì có rất là nhiều bạn inbox cho gia đình mình ở trên fanpage đó hỏi về cái vấn đề là học nghề như thế nào, tại vì thấy có rất là nhiều công ty chương trình đưa ra rất là hấp dẫn và thú vị đó. Rồi thì cũng có một số bạn inbox cho mình hỏi luôn là về giữa học cao học và học đại học thì có gì khác biệt. Thì sẵn tiện hôm nay mình đang học ở trong một cái trường dạy nghề Amati Obispo, có nghĩa là trường dạy nghề ở tại bên Phần Lan này. Thì sẵn tiện thì mình sẽ chia sẻ đến cả nhà là về những cái ưu và nhược điểm của các cấp học là trường cao đẳng nghề, thứ hai là trường đại học và thứ ba là cao học. Mọi thứ nó sẽ có cái ưu và nhược riêng của nó, chứ không phải là chương trình nào cũng hay hay là không hay, mà phải là tùy vào điều kiện của các bạn. Các bạn phù hợp với cái chương trình nào thì mình sẽ học với chương trình đó. Thì video hôm nay thì mình sẽ liệt kê ra cho các bạn những cái điều gì mà mình có thể biết được thôi nha. Thì các bạn nào biết thêm có thể để lại dưới phần bình luận để giúp cho cả nhà có thể có nhiều cái hiểu hơn về các chương trình ở bên đây. Và mình chỉ liệt kê ra những cái ưu điểm và nhược điểm, còn các bạn xem mình phù hợp với cái nào thì mình sẽ tự có một cái kết luận riêng cho các bạn để các bạn có sự lựa chọn nha. Welcome to Life in Heavy Country Channel. Mình sẽ chia ra làm 7 cái vấn đề. Thì vấn đề thứ nhất đó là chính là cái học phí, cái độ khó của nó. Cái vấn đề thứ hai đó là thời gian học. Vấn đề thứ ba đó là thời gian đi xin việc. Vấn đề thứ tư đó chính là hỗ trợ về visa và những cái phúc lợi ở bên đây. Vấn đề thứ năm đó là chi phí cuộc sống. Vấn đề thứ sáu là cái khả năng xin việc. Và vấn đề thứ bảy đó là cái áp lực cho cái việc mà học của cái lĩnh vực đó. Rồi đầu tiên thì mình sẽ nói về học phí và độ khó nha, của trường dạy nghề. Thì trường dạy nghề thì mình thấy là có khá là nhiều trường là dạy phi bằng tiếng phần, và có 2 trường theo mình biết là dạy phi bằng tiếng Anh, một trường ở Vasa, một trường ở UNSU đó. Nhưng mà cái tỷ lệ mà đầu vào của nó rất là cao, chỉ có mấy chục bạn thôi mà cho vài ngàn đến 10.000 hồ sơ ở trên toàn thế giới, cho nên là cái khả năng của các bạn mà được chọn vào nó cũng rất là khó. Thì cái trường hợp này nếu mà bạn lựa theo hướng phi này thì có thể bạn sẽ bị bỏ lỡ thời gian và bạn phải chờ thêm năm nữa. Rồi cái đó là cái rủi ro của nó thôi. Nếu bạn muốn miễn phí thì bạn phải chấp nhận về cái rủi ro đó. Rồi tiếp theo là nếu mà bạn học tiếng phần thì mình thấy có một số mẫu quảng cáo là bạn phải học tiếng phần 2 tháng hoặc 4 tháng ở Việt Nam, sau đó bạn qua đây bạn học thêm 4 tháng hoặc là 6 tháng 8 tháng gì đó, cho chọn 1 năm gì đó ở bên đây để bạn có thể học nghề miễn phí ở tại Phần Lan. Thì mình không biết là các bạn học như thế nào và khả năng học như thế nào nha. Còn mình thấy mình và một số anh em bạn bè chung thì để mà học ở đây mà mình học hết 1 năm để mà mình nghe được người Phần nói cái gì chắc mình hiểu được khoảng 10-20% thôi. Còn mà mình nói chuyện với người ta thì chắc mình cũng nói được một ít thôi, chứ mình cũng không thể nào nói rất là nhiều. Thì mình không biết là làm sao các bạn có thể mà nghe được thầy cô giáo ở trong đây dạy nghề cho các bạn mà nói bằng tiếng Phần. Tại vì ở bên đây thầy cô đều nói là nói văn nói với các bạn học sinh, mà học sinh bên đây là học sinh người Phần Lan. Chúng ta là những người được ghép vào thôi, chứ không phải là những cái lớp riêng cho chúng ta đó, cho nên là chúng ta phải nghe được tiếng Phần. Mà văn nói và văn viết nó rất là khác nhau. Ở đây một ngày mình đi học 6 tiếng, một tuần mình học 4 ngày xuyên suốt luôn, 1 năm trời mình chưa ăn thua nữa. Mà mình thấy các bạn là như là một tuần học 4 buổi, mỗi buổi 1 tiếng rưỡi 2 tiếng, mà học online nữa thì rất là khó để mà đạt được cái việc đó. Mình nghĩ thì cũng sẽ có thể có những bạn nào tự học rất là nhiều thì mới được việc đó. Thì mình cũng có thấy một số cái mẫu quảng cáo mà các bạn up lên các hội nhóm đó, thì mình thấy là những cái đầu mục các công ty đó đưa ra thì mình thấy là đúng, không có lừa gạt hay là sai trong đó. Nhưng mà để đạt được cái vấn đề đó thì cực kỳ khó. Và mình thấy ở dưới những cái mẫu quảng cáo đó thì họ cũng để một cái câu kèm theo, đó là phụ thuộc vào cái khả năng học ngôn ngữ của các bạn. Đó là cái vấn đề chính, mà cái đó mới là cái khó nhất mà các bạn chưa học tiếng Phần, cho nên là các bạn nghĩ là nó có thể giống như là bạn học tiếng Anh, nhưng mà tiếng Phần nó khác rất là nhiều, mới hoàn toàn khác hoàn toàn và biến thể rất là nhiều đó. Trong một khoảng thời gian ngắn rất là khó cho các bạn, nên các bạn phải cân nhắc về cái khả năng này ha. Các bạn có thể đóng tiền để học tiếng Phần, có thể là chưa chắc là bạn đóng 1 năm bạn học xong là đã đạt đâu. Hoặc là ví dụ bạn có đạt, bạn qua đây mà bạn không nghe được người Phần nói chuyện, hoặc là bạn vào cuộc sống bên đây nè, bạn cũng không có đi làm thủ tục giấy tờ, không giao tiếp được thì cũng khó cho các bạn. Bạn phải kèm theo tiếng Anh mới được. Rồi đó là mình nói về cái mức độ khó của cái nghề ha. Tiếp theo đó là cái về học hệ đại học. Thì học đại học thì các bạn học bằng tiếng Anh, có phí và vừa sức các bạn thôi, nó dàn trải ra 3 năm rưỡi cho 4 năm. Học cao học thì cũng có những cái chương trình miễn phí và chương trình có đóng phí. Thì có đóng phí thì cái chi phí nó cũng tương đương như học đại học. Học cao học
nó hơi nặng so với học đại học, bởi vì bạn làm về nghiên cứu và bạn tự học rất là nhiều và phải học nhiều hơn là thời gian nó ngắn mà. Rồi còn chương trình miễn phí á, thì các bạn có thể trúng học bổng đó, nhưng mà phải học rất là nhiều để năm sau bạn mới được học bổng tiếp, còn không bạn lại phải đóng phí cao hơn. Nói chung là nó giống như một cái bàn cá cược thôi, bạn đặt cược vào cái ván miễn phí thì bạn phải học thiệt giỏi thì bạn mới được miễn phí tiếp theo lần 2, còn không là bạn phải đóng tiền nhiều lần 2 đó. Rồi mình nói tiếp về cái vấn đề là thời gian học. Thì bạn học nghề bạn mất sẽ khoảng 1,5 năm để học. Bạn học đại học thì bạn mất 3,5 năm đến 4 năm, và bạn học cao học thì bạn mất 1,5 năm. Rồi nói về cái thời gian xin việc thì học nghề thì mình không nắm chính xác đó là 1 năm hay là 2 năm, để mà ở đây xin việc nữa là tổng của các bạn là được 2,5 năm hay là 3,5 năm. Thì cái này các bạn nào đang ở trong trường hợp này thì có thể để lại comment giúp mình ha. Học đại học bạn có 2 năm để đi xin việc, và học cao học bạn cũng có 2 năm để xin việc đó, thì cái thời gian mà bạn ở tại Phần Lan nó sẽ được kéo dài hơn một chút, và bạn có nhiều thời gian để đi xin việc hơn. Rồi cái phần thứ tư đó là mình nói về phần visa và hỗ trợ. Nói về các học nghề thì các bạn sẽ là visa B, thì các bạn sẽ không được hỗ trợ nhiều thứ đâu, và ví dụ như bạn có người thân đi theo thì được đi học tiếng phần miễn phí, nhưng mà sẽ không có được hỗ trợ cái trợ cấp đi học nè, rồi trợ cấp ăn uống ở trường nè. Cái đó là cái phúc lợi dành cho sinh viên, phúc lợi của đất nước Phần Lan dành cho những công dân và những người đến Phần Lan. Rồi học đại học thì bạn sẽ được những cái phúc lợi đó, học cao học bạn cũng sẽ được những phúc lợi đó, đó là visa A. Visa A sẽ áp dụng cho từ đại học lên cao học, còn học nghề thì bạn không được cái này. Cái cục tiền này nó cũng khá lớn đó, nó có thể nhiều hơn cả số tiền bạn đóng tiền học cho nên là bạn cũng thể suy nghĩ ha. Học nghề bạn miễn phí tiền học nhưng mà bạn không được trợ cấp hỗ trợ nhiều, còn học đại học và học cao học bạn đóng tiền học nhưng bạn sẽ có được trợ cấp nếu có người thân đi theo. Còn các bạn mà đi một mình thì các bạn cũng sẽ được hỗ trợ cái tiền ăn nó nhiều hơn nè. Ví dụ một phần ăn ở trên trường nó khoảng 8,8 euro, bạn được hỗ trợ xuống còn đâu đó khoảng 3 euro thôi. Còn nhưng nếu bạn đi học nghề thì nó sẽ tới 5 mấy euro lận. Rồi thì về một cái nữa đó là bạn sẽ được học bổng nếu bạn học đại học hay là cao học. Còn học nghề là không có học bổng, bạn phải đóng tiền đủ như vậy cho năm tiếp theo đó. Và học nghề nếu mà bạn không hoàn thành sớm thì bạn cũng phải học lại, học thêm thì bạn phải đóng tiền thêm một lần nữa. Mọi cái nó có ưu và nhược điểm của nó. Rồi về mức chi phí sống thì theo chứng minh tài chính là 6.700 euro cho một người. Còn cả một gia đình nếu mà bạn sống ở thành phố trung bình vừa đó thì cái chi phí cho một gia đình khoảng 4 người mình có từng chia sẻ thì nó rơi đâu đó khoảng 1.300 euro, đâu đó dao động khoảng 34-35 triệu gì đó cho 4 người một gia đình ở tại đây. Nếu mà bạn học đại học hay cao học bạn sẽ có được thêm một khoản trợ cấp tiền cho trẻ em nè, rồi tiền cho cái người mà đi học có trách nhiệm đi học thì hai cái tiền đó cộng lại cũng nhiều, cũng trang trải được một phần lớn cho cái khoản chi phí mà sinh hoạt của các bạn, đâu đó nó khoảng 60-70% đó, còn lại là bạn phải cố gắng thêm hoặc bạn phải có thêm tiền tiết kiệm. Còn học nghề là bạn phải tự trả hết tất cả, bạn không có thêm những cái khoản đó. Rồi về khả năng xin việc thì cái học nghề nó sẽ phụ thuộc vào cái khả năng tiếng phần của các bạn. Tại vì bạn học nghề, ví dụ như bạn học y tá đi mà bạn ra bạn không nói chuyện được tiếng phần thì làm sao bạn chăm sóc cho người ta, đúng không? Thì bạn không thể xin việc được. Về học nấu ăn thì có thể là không cần phải nói nhiều là tiếng phần, thì cái cơ hội của về nấu ăn thì nó cũng có thể là sẽ dễ hơn. Về học đại học thì công việc nó sẽ đa dạng hơn. Bạn ra trường không nhất thiết là bạn phải làm đúng cái ngành nghề của các bạn. Nếu bạn không xin việc được, bạn muốn xin được cái việc đúng ngành nghề thì tiếng Anh bạn phải thiệt giỏi, hoặc là bạn phải xin được công ty đa quốc gia mà tại Phần Lan, hoặc là bạn phải có một ít tiếng phần đó. Rồi bạn phải có mối quan hệ nữa. Và học đại học thì bạn ở đây khá lâu cho nên là bạn có nhiều thời gian và có thể tạo ra được mối quan hệ, hoặc là bạn có thể nộp đơn được nhiều hơn, lâu hơn. Về học cao học thì bạn khó mà tìm được một cái công việc đúng chuyên môn. Tại vì cái chuyên môn mà học cao học, học thạc sĩ mà nó cao quá thì bạn cần phải có tiếng phần thì bạn mới cạnh tranh được. Còn không đó là bạn phải đi làm công việc trái nghề trái ngành thôi. Cái bằng đó bạn cất đó, bằng để đó. Còn mà bạn muốn làm đúng nghề thì bạn phải có thêm tiếng phần. Thì cái nào nó cũng vậy hết, học đại học hay cao học gì cũng khó xin việc cả. Nó phụ thuộc vào tiếng phần. Nhưng mà học cao học thì bạn phải có thời gian ngắn quá để mà học tiếng phần, còn học đại học bạn có thời gian dài hơn 3,5 năm đến 4 năm. Rồi mình nói về cái áp lực ha. Thì học nghề bạn sẽ có cái áp lực thời gian học nó bị ngắn, và bạn phải có thêm học bằng cả tiếng phần nữa. Nó rất là khó để bạn hiểu và bạn có thể hoàn thành được khóa học. Nếu bạn không hoàn thành thì cái rủi ro xảy ra cho các bạn là các bạn phải
đóng tiền học thêm nữa, còn không là visa của bạn hết hạn là bạn phải về nước, và con cái gia đình bạn cũng có thể đi về nước theo. Nó miễn phí, nó giúp cho bạn ra trường nhanh, nhưng mà nó lại khó cho bạn có thể xin được một cái công việc và hoặc là hoàn thành một khóa học tốt. Nhưng mà bạn nào quyết tâm thiệt giỏi thì cái đường này nó lại là đường ngắn cho các bạn. Về học đại học á, thì bạn có nhiều thời gian để học tiếng phần thì nó sẽ đỡ hơn cho các bạn. Bạn có nhiều thời gian để đi xin việc part-time, để trải nghiệm nghề nghiệp bên đây, nó sẽ giúp cho bạn có thể có dễ xin việc hơn trong tương lai. Rồi, học về cao học á, thì học nặng, bạn phải cố gắng để cho sau hoàn thành. Còn không á, là bạn phải không qua môn được, bạn ở lại thì bạn chưa ra trường được thì bạn phải đóng phí thêm cho năm tiếp theo nữa. Cho nên là bạn tính là con đường là học 1,5 năm cho nó ít cái chi phí đóng tiền học. Nhưng mà nếu mà bạn không hoàn thành, bạn có thể bị kéo dài thêm cái tiền học của bạn cho cái năm sau nữa nếu mà bạn không có hoàn thành. Học cao học nó đi nhanh, đóng tiền ít nhưng mà bị áp lực về việc học. Rồi thì mình tổng kết lại về góc độ của mình thôi nha. Về học nghề á, thì nó có những cái ưu, đó là không tốn tiền học, nhược, chi phí nhiều, áp lực học tiếng và việc phải hoàn thành khóa học. Về học đại học thì cái nhược điểm của nó đó là tốn tiền nhiều, cái ưu điểm của nó là được hỗ trợ nhiều, cộng với những cái học bổng và áp lực học, thời gian học nó nhẹ nhàng hơn, nó vừa phải với mọi người hơn. Rồi, về học cao học thì tốn tiền ít, được hỗ trợ nhiều, cộng học bổng. Nhược điểm của nó chính là áp lực của việc học thạc sĩ và học tiếng để hòa nhập và nhanh tìm được công việc ở tại bên Phần Lan. Cho nên là mỗi một cái góc độ thì nó sẽ có khác nhau. Bạn có người là giỏi, một người thật là quyết tâm thì có thể bạn sẽ hoàn thành được cái góc độ đó. Nhưng mà bạn cảm thấy là mình không đủ khả năng học nhanh, học giỏi như vậy thì mình phải lựa chọn con đường thời gian nó dài hơn để mình có nhiều thời gian ở đây hơn, và mình phải chấp nhận tốn thêm một ít tiền đóng tiền học. Nên là cái nào nó cũng có ưu và nhược của nó, tùy theo các bạn nhé. Thì video này mình phân tích ra để giúp cho các bạn có thể hiểu hơn và có sự lựa chọn tốt hơn cho cái con đường mà du học ở tại Phần Lan và định cư trong tương lai ở Phần Lan. Thì nếu các bạn có biết thêm những cái vấn đề gì đó hãy để lại bên phần bình luận ha, để giúp cho mọi người cùng hiểu hơn về du học Phần Lan, giúp mọi người có cơ hội để đến Phần Lan. See you again. Let's like, subscribe and ring the bell to follow us.